cả quý vị lãnh đạo, quý vị đại biểu, các vị khách quý cùng với các thành viên ban tổ chức, các nhà nghệ sĩ của đoàn, chúng ta sẽ cùng lên sân khấu trên một tác phẩm trích niệm thật đẹp trước khi chúng ta chào tạm biệt năm cũ quý Pháo và đón xuân.